các bạn, hôm nay thì mình có một tin vui cho các bạn đây, đó chính là kênh của chúng ta sẽ có một người tham gia và sẽ đưa các video mà cũng như là video của mình ở trong đó để đăng lên cho các bạn coi, đó chính là bạn Cẩm Tú Channel. Khoảng thời gian nữa thôi chúng ta sẽ được gặp bạn Cẩm Tú Channel nhé. Đối với bạn Cẩm Tú Channel thì cũng mới lập kênh cho nên chưa có một cái video nào hết, cho nên muốn học hỏi và làm quen với các bạn trước, cho nên bạn Cẩm Tú Channel đã năn nỉ mình nói là cho bạn Cẩm Tú tham gia chung để bạn Cẩm Tú có được các kinh nghiệm nè, cũng như là học hỏi được nhiều, cho nên mình đã đồng ý. Không bao lâu nữa đâu, khoảng 1-2 tuần nữa thôi. Nếu các bạn mà lên Facebook thì sẽ không có Cẩm Tú Channel đâu, mà là Lê Lành nhé. Của bạn ấy là dùng với lại dì của bạn ấy, cho nên các bạn cũng đừng lên face của bạn ấy nhé, tại vì một là dì của bạn ấy dùng, hai là bạn ấy dùng, chúng ta sẽ không biết ai dùng face đó đâu, cho nên một là dì sẽ dùng nhiều nhất có thể, hoặc là hai là bạn Cẩm Tú sẽ dùng nhiều hơn nhé, cho nên các bạn đừng có vào kênh mà như là đừng làm phiền gì hoặc là bạn Cẩm Tú nhé. Nếu không chúng ta sẽ muốn gặp bạn Cẩm Tú nhưng lại gặp gì của bạn ấy thì mình không nghĩ đến hậu quả đâu các bạn ơi. Mình nói như vậy thôi, mình trêu các bạn vậy thôi chứ không phải đâu. Mình có một tin vui như thế thôi. Bây giờ thì bye bye và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. Nếu các bạn thích video của mình, hãy bấm một cái like thật to để ủng hộ kênh của mình, cũng coi như là ủng hộ kênh của bạn Cẩm Tú Channel để ra những video thật hay, bổ dưỡng cho các bạn xem nha. Bây giờ thì bye bye. Salam family, love you. Đón chờ các video của mình cũng như là bạn Cẩm Tú nhé.